Xin các bạn, hôm nay thì mình sẽ review lại một con xe điều khiển từ xa mà mình đã từng mở hộp cách đây tầm khoảng 2-3 năm trước. Mình thấy con này có khá là nhiều anh em chơi và hiện tại cũng đang được còn bán nên mình muốn review lại với một cái chất lượng tốt hơn. Con này thì mình mua với mức giá là 415.000 nha, mua trên Lazada, mình áp mã kiểu nó ra 400 mấy đó. Đây là một cái giá khá là tốt cho một con xe như thế này. Thông thường thì con này được bán khoảng 550 á ha. Rồi, bây giờ mình sẽ unbox luôn. Rồi, đây là phần hộp của nó. Của con xe này thì mình nghĩ các bạn sẽ rất là quen thuộc với nó. Lại ra màu xanh nữa rồi anh em ạ. Năm ngoái mình đã từng mở hộp một con màu xanh như thế này rồi. Đây. Đây, chính xác là con này là khoảng 3 năm trước là mình đã được tặng để review. Thì năm nay là mình đúng có màu xanh này nữa. Mặc dù là mình đặt con màu đỏ anh em ạ. Nhưng mà thôi không sao. Hơi buồn tí thôi. Một cái khay để mọi người sạc pin. Cái khay này cùi lắm. Và đây là toàn bộ những gì mà con xe chúng ta có. Đầu tiên thì mình sẽ đi về cái phụ kiện của nó trước. Thì mọi người có thể thấy phụ kiện của nó thì nó không thiếu một cái gì luôn. Gì cái gì nó cũng đủ ha. Đầu tiên mình sẽ nói về pin trước nha. Pin con này là pin sạc. Cái dòng này nó hơi cùi với cái dung lượng là 700 mAh và cái điện áp là 1.2V. Chúng ta sẽ có 6 viên ở đây tương ứng với cái mức điện áp là 7.2V. Có nghĩa là con xe này khi các bạn cắm pin 2S điện áp là 7.4V vẫn có thể hoạt động được. Pin Secure nha. Nhưng mà mấy cục pin này thì chơi nó hơi bị lâu. Không, cái cục pin này thì chơi nó hơi bị mau hết. Khi mà đã có pin sạc rồi thì chúng ta sẽ có thêm một cái bộ sạc. Đây là cái bộ sạc, đây là cái bộ đốc này. Đốc sạc gồm 6 cục và có thêm một cái USB sạc bé bé xinh xinh như thế này. Với cái thông số điện áp là nguồn vào là 5V, 0.5 cho đến 2A, còn output là 7.2A với dung lượng là 200 mAh, tức là mọi người sẽ sạc tầm khoảng 2 tiếng rưỡi thì sẽ đầy. Đó, đây là một cái bộ ốc sạc như thế này. Và kèm theo đó là một cái cục pin, đây là pin vuông, pin 9V nha, và đây là pin của tay điều khiển. Rất hiếm, không có những cái hãng nào nó cho anh em pin của tay điều khiển nha. Mình nhìn nó cứ giống pin của Việt Nam quá trời luôn. Và đây là cái tay điều khiển của chúng ta đây. Thì tay điều khiển nó cũng không có gì đặc biệt cả. Con này 2 kênh, bóp vô là tiến, đá lên là lùi. Đây là qua phải, đây là qua trái. Và tất cả là nút nhấn hết nha. Này. Ở trên này các bạn sẽ có đó là một cái nút nguồn. Phía sau này là công tắc on off của nó. Vì là sóng 2.4G hay là 2.4 GHz ấy, thì nó sẽ chơi được nhiều xe với nhau. Chớp như thế này á, là nó đang chờ và nhận tín hiệu của chiếc xe. Rồi về phần xe thì các bạn sẽ có đầy đủ phụ kiện luôn nha. Đầu tiên thì mình sẽ nói với cái 4 cái lớp này. Đây là 4 cái bánh để giúp các bạn rid này ha. Đây là con xe rid mà, vừa rid vừa đi đường 2 chế độ. Đây là bánh trơn nha, chạy đường trơn thì nó sẽ rid được. Và tặng kèm luôn cho các bạn đó là một cái mở bánh này. Con này có thể là M3. Đây, dùng để mở bánh chỗ này. Nhìn mở theo con ốc như thế này là thấy xịn rồi đấy. Đó là về tất cả các phụ kiện của nó. Và bây giờ thì mình sẽ đi vào xe. Mình đã chơi con này một lần, review một lần. Và con này nó có một cái mẫu khác nữa và thiết kế hoàn toàn khác. Nhưng mà về cái mẫu mã thì nó cũng tương tự với nhau. Về con này thì đó là cái vỏ là Nissan luôn nha, chứ không phải là Nissan đâu nha. Đúng chữ Nissan luôn, vỏ rất là đẹp. Mình đặt đáng ra nó là màu đỏ, nhưng mà rất là tiếc nó lại đi màu xanh nữa rồi anh em ạ. Mẫu mã thì rất là đẹp. Con này nó ăn vào mẫu mã rất là nhiều. Ở bên này các bạn sẽ có những cái kiến. Và kiến này là bằng nhựa nha, nhìn cũng khá là chắc chắn. Phía sau các bạn cũng sẽ có thêm đó là một cái đuôi gió. Nhìn nó cứ bị lệch lệch xéo xéo cái gì vậy ta. Là thiết kế như thế này. Rồi vỏ thì mọi người tự đánh giá nha. Nhưng đối với riêng cá nhân của mình á, thì mình thấy vỏ con này đẹp. Rồi ở đây thì sẽ có những cái này để giữ cái nắp lại. Mình tới giờ cũng chưa biết gọi cái này là cái gì nữa. Rồi ở đây chúng ta sẽ mắc hết một cái nha. Mắc hết một cái rồi.
Rồi. Và đây là bên trong phần đầu điện của nó đây. Thì cấu hình con này như sau. Con này là hai cầu tức là bánh trước bánh sau đều có thể vận động được. Nhưng mà không có vi sai nha. Hai cầu thôi nhưng mà không có vi sai. Phần nhựa của con này thì lúc trước mình chưa có đánh giá phần nhựa con này, nhưng mà hiện tại thì mình thấy phần nhựa con này nó hơi mỏng. Có thể là do nhiều chi tiết lắp ráp lại với nhau chứ không phải là một cái khuôn nguyên khối, nên là cái việc này không thể tránh được. Thí dụ như mà ai đạp lên nó thì mình nghĩ con này sẽ gãy đó, còn nếu mà chơi bình thường thôi thì quá ok. Bên trong đầu tiên các bạn sẽ có là phần lái này không phải servo nha, chỉ là bằng motor và hộp số đánh lái bình thường thôi. Ở phía sau này các bạn sẽ có một cái động cơ, và đương nhiên nó là động cơ to chứ không phải động cơ 130. Bánh xe thì đây các bạn sẽ có được đó là một cái lớp cao su. Bánh này thì các bạn thường dùng để chạy đường nhựa này, không muốn riết thì chạy cái này. Nhưng mà có vẻ là cái bánh này mở ra mở vô nó khá là dễ. Không biết sau này mình độ lên thì cái bánh này có thể bám đường được hay không, cái đó thì còn tùy anh em ạ. Cái này cái bánh này nó hơi lỏng lẻo một tí, nhưng mà nếu các bạn chơi bình thường thôi thì không sao. Rồi giờ mình sẽ bung cho các bạn xem bên trong luôn nha. Cái con này thì test thì tí mình test sau. Còn một điều nữa đó là con xe này khác so với con xe hồi năm 2018 mình đã từng review và mở hộp. Con xe 2018 lúc trước cũng là cái mẫu này, nhưng nó có một cái lớp này các bạn. Đây mọi người có thấy hai cái này không? Đây cái này nha, cái miếng này nó sẽ có hai cái lỗ ốc chỗ này, và nó là dùng để sao? Nó sẽ có một cái khung bao đây này nè, một cái khung từ qua đây, từ chỗ này qua chỗ này để nó đỡ cái nắp phần này nè. Đó, nhưng mà cái mẫu này thì mình thấy không có cái đó, hình như đã bị lược bỏ hay cắt giảm thì phải. Mình nhớ nó có một cái khung cái bao thế này nữa mọi người. Con này thì nó không có. Rồi, đây là bên trong phần mạch của chúng ta đây, và đập vô mắt đầu tiên các bạn sẽ có đó một con điều khiển. Con này là con điều khiển bị xóa số gạch tên rồi. Mấy cái con này thường họ sẽ xóa số. Rồi, tiếp theo mặt sau này thì các bạn sẽ có những con linh kiện dán. Đây là con công suất để điều khiển động cơ, và kế bên cũng là một con công suất để điều khiển động cơ. Con này sẽ có nhiệm vụ điều khiển cái con phía dưới này, làm cái con này chạy nha. Còn cái con này sẽ điều khiển cái con motor lái. Nhưng mà do tiết kiệm chi phí hay sao á, họ chuyển con cắm này thành một con dán ở phía dưới này nha, con nhỏ xíu này. Thì nó cũng có công dụng và tác dụng như con này, nhưng mà mình nghĩ có lẽ là công suất của nó sẽ nhỏ hơn con cắm này. Con dán này chỉ là lái thôi, lái thì nó không cần quá mạnh, nó chỉ đủ dùng thôi. Tức là cái mạch này làm ra để cho mọi người chơi là đủ chơi thôi, đủ có thể chơi thôi, chứ không phải là chơi vượt công suất được. Nên là cái việc mà mọi người đổ pin cho nó chơi lâu chơi nặng thì có phải là cái mạch này nó sẽ bị quá tải và dễ chết. Và một trong những cái điểm những con xe này gặp phải, thứ nhất là dễ cháy mạch, và thứ hai đó là mòn mảnh răng. Đó, về phần cái mạch thì mình chỉ nói như vậy thôi. Và con này là sóng 2.4 GHz, có thể chơi nhiều xe với nhau được chứ không có bị trùng sóng nha. Và sóng 2.4 GHz thì nó sẽ ok hơn, ổn định hơn và xa hơn. Bây giờ mình sẽ mở cho các bạn đến cái hộp số bên trong. Rồi, và đây là phần bên trong của nó đây. Rồi, hộp số thì sử dụng cơ 3V để đánh. Quá quen thuộc. Ôi, oh my god, gãy rồi anh em ơi. Trời ơi, gãy rồi. Cùi thế nhờ. Nó vướng cái gì vậy ta? Bực ghê á. Có thế thôi đó mà mở cả buổi trời. Rồi, đây là phần bên trong của con xe này. Dập khuôn như thế này thì sẽ chắc chắn rất là nhiều, nhưng mà đây cũng là một cái nhược điểm khá lớn của con xe này, đó chính là về bánh răng con này quá hiếm. Một khi mà đã mòn rồi thì không có bánh răng thay đâu nha. Mình không biết anh em có thể kiếm được bánh răng thay không, nhưng mà nhiều bạn chơi thì mòn rồi coi như là lụm luôn. Đó là một cái nhược điểm khá là cố hữu của con xe này. Và nếu các bạn độ con này thì mình nghĩ các bạn sẽ giữ luôn phần hộp số nha. Rồi bây giờ mình sẽ lắp ráp lại và test thử cho các bạn xem con xe này chạy như thế nào nha.
Rồi, như mọi người cũng đã thấy thì cái tốc độ con này cũng khá là ổn. Phần đánh lái thì mình thấy có vẻ là, để xem nó có cứng hay không. Ok, phần đánh lái thì cũng khá cứng. Đủ chơi, không có quá mềm. Ok, giờ mình start thử cho mọi người nha.